Hoạt động trải nghiệm bé làm căn cước công dân của các bé lớp chồi 5 trường mầm non Hồng Nhung. Hoạt động này giúp trẻ hiểu được ý nghĩa, quy trình của việc thực hiện làm căn cước công dân của mỗi trẻ. Đặc biệt hơn nữa, trẻ được hóa thân vào vai các chú công an trong chủ đề nghề nghiệp, tìm hiểu về nghề công an để trẻ hiểu được công việc hàng ngày của các cô chú công an như thế nào, thái độ phục vụ công dân ra sao. Qua đó, giáo viên nhận thấy được tầm quan trọng của việc cấp căn cước công dân cho trẻ dưới 14 tuổi và đồng thời tuyên truyền tới cha mẹ trẻ thấy được nhiệm vụ quan trọng và cần thiết của việc cấp căn cước công dân cho